Trong đạo Bụt, chúng ta có nói tới hai thứ quả báo. Quả báo tiếng Anh là retribution. Một là y báo, một là chánh báo, hai là y báo. Chánh báo tức là cái thân và cái tâm của ta, và y báo là cái hoàn cảnh của chúng ta. Báo tức là cái retribution. Ví dụ như là khi mà mình trồng hoa hướng dương thì mình sẽ gặt hoa hướng dương, mà gặt hoa hướng dương tức là cái báo, cái retribution. Thì trong quá khứ mình đã sống như thế nào, mình đã có những hành động nào về thân, về miệng và về ý, cho nên hôm nay mình có cái thân thể như thế này và cái tâm thức như thế này. Cái đó gọi là chánh báo. Cái hình hài mình, cái thân thể mình, cái sức khỏe mình, cái tâm tư mình là cái chánh báo. Và có một cái hoàn cảnh nó bao quanh lấy cái chánh báo đó, cái đó gọi là y báo. Y là chỗ mình nương tựa vào, và hoàn cảnh tiếng Anh gọi là environment. Và mình đừng có tưởng rằng cái hoàn cảnh này là nó ở bên ngoài. Cái hoàn cảnh này cũng do mình tạo ra, tại vì cả hai đều là báo hết, cả hai đều là retribution hết. Cho nên cái này là mình, nhưng mà cái này cũng là mình. Cái làn hồng này, cái làn mai này là cái mà quý vị đã tạo ra trong quá khứ, và vì vậy cho nên hôm nay nó ôm lấy quý vị, nó làm thành ra cái môi trường trong đó quý vị đang sống. Nếu còn trong quá khứ mình không có gieo trồng những cái hạt giống thì ngày hôm nay mình sẽ không có ngồi ở đây, và mình sẽ không có được bao bọc bởi cái hoàn cảnh này. Cho nên cái này cũng là cái y báo, mà y báo cũng là mình. Thành ra do con người, do cái hành động trong quá khứ của mình đã tạo ra chánh báo của mình và y báo của mình, và cả hai đều là của mình cả. Mình có bổn phận phải nâng cao chất lượng của cả hai cái. Mình nâng cao chất lượng của thân thể làm cho mạnh khỏe, vững chãi hơn. Mình nâng cao chất lượng của tâm thức để cho nó nhẹ nhàng, vững chãi, an lạc hơn. Và mình nâng cao cái chất lượng của hoàn cảnh để cho nó thuận lợi hơn cho sự tu tập. Vậy thì mình là chánh báo, nhưng mà giữa cái chánh báo và cái y báo nó có cái sự liên hệ mật thiết, không có thể tách rời ra được. Cái mình gọi là cái ngã, nó dính líu tới cái mình tưởng là phi ngã. Cái xoa với cái non xoa, nó thật ra nó là một. Cái self, cái non self là một. Chúng ta không có thể chia ra cái giới hạn giữa cái ta và cái không ta, cái chánh báo và cái y báo, cái con người của ta và cái hoàn cảnh của ta.
Ví dụ ở đây có một người khác, người khác này cũng chia sẻ cùng một cái y bảo với chúng ta, và ta trở nên một cái thành phần của y báo của người đó. Thành ra ta vừa là chánh báo của ta, mà vừa là y báo của người sư anh của ta. Vì vậy cho nên cái phẩm chất tu học của ta nó có liên hệ tới cái phẩm chất tu học của người sư anh của ta. Khi mà mình nhìn cái họa đồ này thì mình thấy rằng không có ranh giới giữa chánh báo và y báo. Mình là chánh báo nhưng đồng thời mình cũng là y báo cho người sư em của mình. Người sư em mình là chánh báo nhưng mà của người đó, nhưng mà cũng là y báo cho chính mình. Và vì vậy cho nên xây dựng cho mình, xây dựng cho người sư em của mình cũng là xây dựng cho cái y báo của cả hai. Vậy thì vào một cái giây phút nào đó mà ta có cảm tưởng là cái y báo này nó không có thích hợp với ta muốn đi tìm một cái hoàn cảnh khác, thì chúng ta nên nhớ rằng cái y báo nó luôn luôn đi theo với chánh báo, như là bóng theo hình. Chúng ta đi đâu thì cái y báo đó nó cũng đi theo, không có thoát được. Tại vì cái y báo là một phần của cái quả báo của mình. Đi đâu chúng ta cũng sẽ gặp những cái điều kiện tương tự. Tốt hơn hết là chúng ta nên chuyển hóa cái thân tâm của mình và tìm cách chuyển hóa cái y báo của mình ngay bây giờ và ngay ở đây, đừng có chạy quanh. Ngày hôm nay trong thời đại chúng ta nói rất nhiều tới cái hoàn cảnh, cái sinh môi. Tại vì chúng ta biết rõ ràng rằng cái sinh môi, cái hoàn cảnh nó ảnh hưởng trực tiếp tới cái hạnh phúc của thân tâm, tức là của chánh báo. Người kiến trúc sư vẽ ra một cái nhà, vẽ ra một cái kiểu nhà, phải có những kiến thức về khoa học, phải biết về những cái nhu yếu của cơ thể, của tâm hồn mình, để có thể tạo ra một cái ngôi nhà mà trong đó ta cảm thấy thoải mái. Có những khi chúng ta bước vào một căn nhà, chúng ta thấy ngột thở, chúng ta thấy những cái khối bê tông rất là nặng nề, chúng ta cảm thấy tù túng và chúng ta nghĩ rằng chúng ta sẽ không có hạnh phúc khi mà chúng ta sống trong cái nhà này. Và vì vậy cho nên kiến trúc sư phải thấu được cái nhu yếu của sinh lý, tâm lý, cái nhu yếu về kinh tế, cái nhu yếu về xã hội của con người, để có thể làm ra được một cái ngôi nhà mà trong đó cái người cư trú có thể cảm thấy thoải mái và an lạc. Kiến trúc sư là một người chuyên môn thiết lập về y báo. Chúng ta biết rằng trong mỗi thành phố lớn nó có một
cái công viên, ít nhất là một công viên. Như là ở New York City thì nó có Central Park. Nếu chúng ta là một nhà thiết kế đô thị thì chắc chắn là chúng ta phải để một công viên vào trong một thành phố. Tại vì nếu không có cái công viên đó thì dân ở trong thành phố đó sẽ chết, sẽ bí, không những đứng về phương diện cơ thể mà đứng về phương diện tâm hồn. Không có công viên, không có cây thì chúng ta sẽ chết, đứng về phương diện cơ thể cũng như đứng về phương diện tâm hồn. Và có những cái lúc mà chúng ta không có đi vào trong công viên được thì chúng ta ngột thở, chúng ta chết. Cho nên những nhà thiết kế đô thị cũng phải biết về cái khoa học sinh lý, khoa học tâm lý, cái nhu yếu tinh thần và thể chất của con người. Rồi tới những cái nhà chuyên môn thiết kế những cái trục giao thông cũng vậy. Giao thông như thế nào để cho cái sự liên hệ giữa những cái đô thị và những cái vùng quê nó dễ dàng. Có những con đường mà người ta có thể từ đô thị đi về miền quê, thoát ra khỏi đô thị đi về miền quê một cách rất là mau chóng, tại vì nhu yếu của người thì dân rất lớn. Chúng ta biết rằng cứ mỗi cuối tuần là những con đường ở thành phố Paris đi ra ngoại ô rất là bị ứ động, tại vì cái nhu yếu của thị dân để thoát ra khỏi cái thành phố rất là lớn. Chúng ta biết rằng cái sự an vui, cái hạnh phúc của cái chánh báo nó rất tùy thuộc vào cái lề lối chúng ta tổ chức cái y báo của chúng ta. Và những nhà kiến trúc sư kia, những cái nhà chuyên môn thiết kế đô thị, những cái người có phận sự phải trông coi và phải sắp đặt cái lãnh thổ aménagement du territoire là phải có những kiến thức vững chãi về cái nhu yếu đích thực của con người. Tại con người nó có những cái nhu yếu và gọi là những nhu yếu đích thực. Có những cái nhu yếu không phải là nhu yếu đích thực. Cái đó gọi là cái ước muốn, cái ham muốn. Hai cái này nó rất khác nhau. Tất cả chúng ta ai cũng đều có những nhu yếu đích thực. Và chúng ta phải khám phá ra được đâu là những cái nhu yếu đích thực của chúng ta, và chúng ta thực hiện những cái nhu yếu đích thực đó thì tự nhiên chúng ta có sức khỏe, có sự an vui về cơ thể cũng như về tinh thần. Nhưng mà trong cái đời sống hiện đại, ít người trong chúng ta thấy được những nhu yếu đích thực của chúng ta, mà chúng ta chỉ sống bởi cái sự ham muốn. Chúng ta ham muốn cái này, ham muốn cái khác, mà những cái đối tượng của ham muốn đó nó không phải là cái nhu yếu đích thực. Một kiến trúc sư mới có thể nghĩ ra những cái chuyện để làm thỏa mãn những cái ham muốn,
tức là những cái nhu yếu không có đích thực của chúng ta. Ví dụ như bây giờ người ta nghĩ tới cái chuyện là khi mà chủ nhà về thì chỉ cần nói với cái cửa rằng là ta đây, ta là chủ nhà này, đi mở ra, thì cái cửa nó mở ra. Còn nếu mà một người khác nói thì cái giọng nói đó nó không phải là giọng nói của ông chủ, và cửa không bao giờ mở. Mà khỏi cần lấy chìa khóa ra, khỏi cần lắp vô và khỏi cần mở, chỉ cần nói ta đây, mở cửa ra, thì cái cửa nó nhận ra cái giọng của mình và nó mở ra cho mình đi vô. Thì bây giờ đây kiến trúc mới nó đang đi về cái hướng đó. Thì chúng ta biết rằng giặt áo, bây giờ chúng ta cũng không giặt nữa, chúng ta nhờ máy nó giặt. Nấu cà phê chúng ta cũng không nấu nữa, chúng ta để cho máy nó nấu. Và chúng ta thiết kế để cho đúng cái giờ đó thì máy nấu cà phê nó bật ra, đúng để cái giờ chúng ta cần uống cà phê thì cà phê làm xong. Đó là cái nhu yếu của thời đại. Ngày xưa có những người ra bờ sông để giặt lụa, như là nàng Tây Thi. Thì một cô thiếu nữ ở bờ sông mà giặt áo thì rất đẹp, là các cô có thể giỡn với nhau, chơi với nhau, khoác nước nhau. Những cái đó bây giờ không có thấy nữa, và tại vì nhà nào cũng có máy giặt và máy sấy. Chúng ta đi tìm cái gọi là tiện nghi, nhưng mà nhiều khi chúng ta đi quá là. Có những cậu bé ăn thịt bò mà chưa bao giờ thấy con bò. Có những cô bé ăn cá mà chưa bao giờ thấy cá. Đôi khi nghĩ rằng cá là một cái gì nó hình vuông, tại con cá bán ở siêu thị nó là hình vuông. Và cái sự kiện là sữa nó tới trước cửa nhà mình mỗi bữa sáng không còn là một cái gì làm cho cậu bé ngạc nhiên nữa. Nghĩ rằng ở trên đời này đó là chuyện dĩ nhiên, sữa nó xuất hiện mỗi bữa sáng trước cửa nhà của mình. Trong khi đó thì những nhu yếu đích thực của chúng ta không có thể làm thỏa mãn, chúng ta không có để mà thỏa mãn. Và vì vậy cho nên trong cái nếp sống hàng ngày của chúng ta phải thường xuyên dùng chánh niệm để soi chiếu, để thấy được những cái nhu yếu nào là những cái nhu yếu đích thực của chúng ta, còn những cái nào là những cái hình ảnh, những cái đối tượng của ham muốn mà chúng ta quả thực không có cần tới. Kỹ nghệ quảng cáo của thời đại nó tạo ra cho chúng ta những ý niệm về những cái gì chúng ta cần, trong khi đó chúng ta thật sự không cần những cái đó. Và khi mà quảng cáo thì người ta phải nói dối. Đôi khi họ biết rằng cái đó không phải là sự thật, nhưng mà họ vẫn nói, tại vì mục đích của họ là bán hàng. Có một Phật tử tham dự khóa tu trước khi thọ giới thì lên tâm sự với thầy.
con rất khó mà tiếp nhận giới thứ tư. Giới thứ tư tức là nói sự thật. Tại vì nếu con nói sự thật thì con sẽ mất việc. Tại vì cái phần sự của con là đi bán hàng và con phải nói những cái hay, cái đẹp về cái món hàng con bán, nhưng mà con không có được nói những cái hại khi mà người ta sử dụng cái món hàng của con bán. Nếu mà con nói sự thật ra thì ông chủ sẽ không cho con làm nữa. Khi có một nhà quảng cáo máy truyền hình và máy điện toán quảng cáo rằng chúng tôi đưa người ta lại với nhau, we bring people together. Nghe rất là hấp dẫn. Nhờ có máy truyền hình, nhờ có máy điện toán mà người ta tới được với nhau. Điều đó mình chỉ cần nhất tâm mà quán chiếu một chút xíu thì mình thấy nó không có đúng. Cái máy truyền hình nó không có đưa người tới gần với nhau. It does not bring people together. Cứ nói hai cha con đi. Hai cha con, một người đi học về, một người đi làm về, ăn cơm xong mở máy truyền hình ra. Thì hai cha con suốt ngày không có được gần nhau, không có được nói chuyện với nhau, không có được tâm sự với nhau. Và bây giờ cả hai chỉ còn chút bây giờ trước khi đi ngủ đó mà mở cái máy truyền hình ra, và hai cha con dán mắt vào máy truyền hình. Thì tự hỏi cái máy truyền hình đó nó đem hai cha con tới gần với nhau hay là nó chia rẽ hai cha con với nhau? Thì nó quảng cáo rất là hay, nhưng mà sự thực thì nó ngược lại. Trong thời đại chúng ta, tin tức nó tới tấp, nó bay tới mỗi ngày. Mỗi giờ đồng hồ đều có một bản tin mới. Có khi nữa mỗi 15 phút nó có bản tin mới. Ở bên Pháp nó có cái đài gọi là France Info, chuyên môn nói tin. Và chúng ta có thể ngồi suốt ngày để nghe tin, nhưng mà nghe những cái tin đó đâu có đưa chúng ta tới gần với nhau đâu. Và vì vậy cho nên những cái nhu yếu đó là những cái nhu yếu không đích thực, những cái nhu yếu giả dối. Chúng ta phải làm như trâu, làm việc như trâu như ngựa để có tiền mà thỏa mãn những cái nhu yếu không có chính đáng đó, những cái ước muốn đó, những cái để gì đó. Và xung quanh ta, nghĩa là trong y báo của chúng ta, người ta tạo ra cho chúng ta những cái ý niệm về hạnh phúc, những cái ý niệm về nhu yếu, để chúng ta chạy theo những cái đó, và để chúng ta không thấy được những cái nhu yếu đích thực của chúng ta. Và vì vậy cho nên chúng ta là người tu, chúng ta phải đề cao sự tỉnh thức, đề cao chánh niệm, để biết rằng cái hạnh phúc của mình là ở chỗ mình có thể thỏa mãn được những nhu yếu đích thực của mình, và mình đừng có chạy theo những cái người ta mô tả là hạnh phúc chân thật, kỳ thực là những nhu yếu giả tạo. Nó có tác dụng làm hư hoại cái thân và cái tâm của mình. Cái khung cảnh trong đó mình tu học, mình phải biết nhận định đâu là những cái nhu yếu đích thực cho cái sức khỏe hình hài và sức khỏe tâm linh của mình, và mình chỉ xây dựng, mình chỉ muốn thỏa mãn những nhu yếu đó thôi.
cố nhiên ở tại một trung tâm tu học chúng ta cũng có những cái tiện nghi, ai mà không muốn có tiện nghi, nhưng mà những tiện nghi nào đích thực là tiện nghi. Chúng ta ở đây chúng ta có thật sự cần khi đi vào cửa nói rằng tôi đây, tự nhiệm đây, mở cửa ra cho tôi vô. Chúng ta đâu cần. Chúng ta cũng cần có cái bàn chải đánh răng mà bằng điện. Chúng ta cũng cần có cái dao cắt cà rốt mà bằng điện. Tại là chúng ta phải tỉnh táo lắm mới được. Chúng ta không có nhìn theo người khác. Và chúng ta không nói rằng người khác có cái đó mà tôi không có cái đó thì tôi không có hạnh phúc. Cái đau khổ của người phần lớn là ở chỗ nhìn người khác và mong ước những cái mà người khác có mà mình không có. Mà chưa chắc những cái người khác có đó đã làm cho người đó có hạnh phúc. Có thể những cái người khác đang có đang làm cho họ thất điên bát đảo. Cách đây mấy năm thì tại Lăng Hồng, sông Thường cũng như sông Hà mỗi mùa đông á, thì chúng ta đi từ xã này sang từ xã khác mà guốc của chúng ta dính toàn là bùn không, đi đâu cũng có bùn hết. Thì tôi nhớ có một trường sinh ở bên Hoa Kỳ qua bên này tu học 3 tháng, trước khi về lại Mỹ anh ta đem theo một vắt để kỷ niệm Lăng Hồng, anh ta gói một gói bùn ở Lăng Hồng anh ta đem về, tại vì ở bên đó làm gì có đường, rất là sạch, rất là trắng nhựa. Bây giờ đây chúng ta có trải đá một số đường, nhưng mà may mắn hay chúng ta vẫn còn có những con đường đất, là tại vì nếu chúng ta không có đi trên những con đường đất mà có bùn á, thì làm sao chúng ta thấy có cái hạnh phúc để đi trên những con đường trải đá. Cho nên tại Lăng Hồng chúng ta đừng có nên trải đá hết tất cả các con đường, chúng ta phải để lại một số con đường bùn, cái đó nó đem cho chúng ta hạnh phúc, cái đó rất là quan trọng. Tiện nghi nhưng mà không có đẩy cái tiện nghi tới cái mức quên lãng. Chúng ta đã từng vào những ngôi chùa mà từ ngoài đi vô trong đều đúc xi măng hết, không thấy một cái cọng cỏ nó mọc, nó sạch quá cho đến nỗi là chúng ta cảm thấy không có thoải mái. Vì vậy cho nên chúng ta mong ước rằng ở Lăng Hồng sau này đừng có cái từ trước cổng đi vào là đều lát lát gạch, lát đá hoặc là đúc xi măng hết. Chúng ta ao ước rằng là chúng ta có lò sưởi trong tất cả các phòng, lò sưởi trung ương central heating. Có thể là mai mốt và những cái lò củi của chúng ta sẽ bị liền đi hết, và chúng ta khỏi phải cơ củi, khỏi phải bỏ củi vào lò, khỏi phải nhang lửa, để chúng ta quên đi cái hạnh phúc là trong phòng được ấm. Tại vì nếu mình đi vào trong phòng mình mà thấy lạnh, mình đốt lửa ấm lên, mình có hạnh phúc. Còn mỗi khi đi vào phòng là ấm không thôi thì chúng ta đâu có thấy được cái ấm là cái hạnh phúc. Ở tại Lăng Hồng đôi khi chúng ta có cảm tưởng là có một vài cái không có đủ tiện nghi, nhưng mà dưới ánh sáng của sự quán chiếu chúng ta nên đặt câu hỏi là chúng ta có nên duy trì những cái thiếu tiện nghi đó không, hay là chúng ta nên lấy nó đi hết để tất cả đều trở thành tiện nghi. Câu trả lời rất rõ ràng là chúng ta không nên. Tại vì nếu chúng ta làm cho cái gì cũng thành tiện nghi hoàn toàn hết thì chúng ta sẽ mất hết hạnh phúc.
Tuy nhiên là chúng ta có cái tập khí là hay so sánh và hay than phiền là người khác có những điều kiện này mà mình không có những điều kiện này, và vì vậy cho nên chúng ta bực bội, chúng ta ganh tị, chúng ta tức tối và chúng ta không có hạnh phúc. Chúng ta nên nhớ một điều là khi mà chúng ta đang ở trong cùng một cái môi trường, một cái y báo, chúng ta phải quán chiếu để thấy rằng những cái nhu yếu đích thực của chúng ta có được thỏa mãn trong cái môi trường đó hay không. Chứ đừng có nghĩ tới là những cái ham muốn, những cái tiện nghi đó mà người khác có, ta có hay là không. Trước hết chúng ta thấy rằng ở làng Hồng nó có không khí, nó có không khí tốt, sống thường cũng như sống, và có những cái nẻo thiền hành rất đẹp, sống thường cũng như sống hành. Đó là những cái tiện nghi, đó là những tiện nghi nó có thể thỏa mãn được những cái nhu yếu đích thực của chúng ta. Mà cái người kia, cái người mà ta ganh tị, người đó cũng chỉ có bằng ta thôi, không có hơn được. Tại người đó cũng chỉ có cái không khí đó thôi. Cái không khí người đó thở không có phẩm chất cao hơn cái không khí của ta thở đâu. Và những con đường từng hành người đó đi, ta cũng có quyền đi, ta hoàn toàn bình đẳng với người đó. Người đó có thời giờ để vào tham dự buổi thiền tọa sáng, đi kinh hành và tụng kinh, thì ta cũng có thời giờ thiền tọa sáng, đi kinh hành và tụng kinh. Ta với người đó hoàn toàn bình đẳng. Người đó mỗi tuần được nghe 2-3 pháp thoại và được dự vào 2 buổi pháp đàm, thì ta cũng có quyền nghe 2 buổi pháp thoại và dự 2 buổi pháp đàm. Người đó có quyền đi thiền hành với chúng mỗi ngày một lần, ta cũng có quyền đi thiền hành chung với chúng mỗi tuần, mỗi ngày một lần. Nói tóm lại là nếu chúng ta thắp sáng ngọn đèn chánh niệm ra, thì chúng ta thấy rằng cái khung cảnh của chúng ta nó có đủ những cái điều kiện để chúng ta thỏa mãn những nhu yếu đích thực của chúng ta. Cái đó là quan trọng, còn những cái khác chi tiết nó không quan trọng, nó tùy theo cái nhận thức của chúng ta mà thôi. Ví dụ như là ngồi thiền hay là đi thiền hành, đó là cái thức ăn hàng ngày của chúng ta. Nếu chúng ta coi đó là cái bổn phận hay là sự bắt buộc, thì sự ngồi thiền hay đi thiền hành nó trở thành ra không có dễ chịu. Cũng như là chuyện đánh răng vậy đó, bắt buộc phải đánh răng trước khi đi ngủ, hay là được đánh răng trước khi đi ngủ, nó tùy thuộc ở cái nhận thức của chúng ta. Có một thứ em được giao phó một ít công việc để giúp cho con nít đói ở nhà, thì sư chị mới nói rằng là em nên làm một cái chừng mực thôi, để em còn có thời giờ tham dự vào những buổi thiền tọa, thiền hành và pháp đàm, chứ đừng có dùng hết bây giờ để làm chuyện con nít đói mà bớt đi cái sự tham dự thực tập hàng ngày. Thì sư em trả lời rằng
cái chuyện thiền hành, thiền tọa là cuộc sống hàng ngày của con mà, làm sao mà con bỏ được. Anh nói như vậy thì rất làm cho sư chị ấm phổi, ấm trái tim. Tại vì mình thấy rằng cái chuyện thiền hành, thiền tọa và thiền tập là cái chuyện sự sống, thức ăn của mình, mà không phải là cái sự bắt buộc. Cái điều đó làm cho sư anh, làm cho sư chị rất là sung sướng. Nó tùy thuộc theo cái nhìn của mình mà thôi. Có một cái em khác ngồi sắp hết tất cả những cái băng giảng của thầy trong 10 năm qua để mà để góp lại thành ra từng khóa mùa đông, khóa mùa hạ, khóa mùa xuân, khóa bên Đức, khóa bên Anh, khóa bên Mỹ, vân vân. Và khi em làm việc từ 8 giờ sáng cho tới 6 giờ chiều, không có đi nghỉ gì hết. Thì thầy mới nói rằng là ở làng con làm việc mỗi ngày mấy giờ, tới đây tại sao con làm việc từ sáng tới chiều? Thì chị em nói là trong khi con lục những cái bộ băng vậy, con thấy là con đang đi thăm cái gia tài của con. Cả cái gia tài trong bao nhiêu năm nay. Rồi có những cái khóa mà con chưa được học, như là khóa Đại Tạng Nam Truyền ngày xưa, chị Đoan Nghiêm đã được học, và nhờ vậy cho nên sau khi mà chị học xong khóa Nam Truyền thì chị đi xuất gia. Con thấy cái bộ băng Nam Truyền này, con cảm động quá nên con thấy đó là cái kho vàng của con, thành ra trong khi làm việc con thấy không có mệt gì hết ấy. Và cái thấy đó nó làm cho chị em làm việc trong từ 8 giờ rưỡi sáng cho đến 6 giờ chiều mà vẫn không có mệt. Vì vậy cho nên tất cả đều tùy thuộc ở nơi cái tri giác của mình. Thì cái y báo ở đây cũng vậy. Cái y báo của mình nó đẹp hay không đẹp, nó thuận lợi hay không thuận lợi, nó thích hợp cho mình hay không thích hợp cho mình, một phần lớn là do cái cách của mình tiếp nhận cái y báo đó, cái perception của mình về cái y báo đó. Nếu mình có một cái tri giác sâu sắc hơn, cởi mở hơn, thì mình khám phá ra rằng trong cái môi trường đó mình có thể thỏa mãn được những nhu yếu đích thực của thân và của tâm mình, và tự nhiên mình cảm thấy hạnh phúc, cảm thấy an toàn trong cái y báo đó, trong cái hoàn cảnh đó, và cùng nhau mình xây dựng cái y báo đó càng ngày càng đẹp để cho nó nuôi dưỡng mình. Và cái tư tưởng bỏ chỗ này để đi chỗ khác, để tìm ra một cái nơi thích hợp hơn sẽ không bao giờ tới. Khi mà chúng ta vẽ cái hình của chánh báo nó nằm giữa, và cái y báo nó nằm xung quanh, thì chúng ta biết rằng đó là một cách vẽ thôi, nó không có đúng lắm. Là tại vì cái y báo này nó như thế nào nó cũng do cái cách mình nhận thức. Vì vậy cho nên cái tâm của mình nó trùm ra cái y báo. Mình ở đây hay là mình ở đây, chính là mình ở đây mà mình cũng là ở đây. Tại chính mình đã sinh ra cái y báo này, chính cái nhận thức của mình đã tạo ra cái y báo này, và chính cái nhận thức của mình đang nâng cao cái phẩm chất của y báo của mình với sự cộng tác của những người khác. Vì vậy cho nên cái y báo này nó nằm trong mình hay nằm ngoài mình, đó là câu hỏi. Cũng như là cái nhà,
nó có một cái tivi. Thì chúng ta thường nói là cái nhà này nó chứa cái tivi. Nhưng mà kỳ thực cái tivi nó trùm cái nhà. Là tại vì sao vậy? Cái tivi là cái y báo. Nó làm cho cái nhà rất là ồn ào, làm cái nhà không bao giờ giúp cho cái người trong đó có cơ hội để trở về với mình cả. Là cái tivi là một dụng cụ nó kéo mình đi ra khỏi mình. Tại vì vậy cho nên cái tivi là nó bao trùm lên cả cái nhà. Tất cả những người trong nhà này là chịu đựng hết cái tivi ở ngoài này, chứ không phải là ở trong này. Ở trong ban đầu chúng ta thấy là cái nhà nó chứa cái tivi, nhưng mà nhìn cho kỹ thì là cái tivi chứa cái nhà. Và cái tivi này nó giống như là những con ngựa mà nó đi vào trong thành phố Troa. Để nó làm cho thành phố bị mất về quân giặc. Người ta tưởng là bắt những cái đó vào là nó thuộc về mình, nhưng mà không ngờ rằng khi mình bắt những cái đó vào rồi thì là mình mất cái thành phố. Ngày xưa có một ông vua nước Ngô tên là Ngô Phù Sai, nước rất là lớn, và nó có một cái nước khác tên là nước Việt. Mà vua nước Việt tức là Câu Tiện, vua nước Ngô tên là Ngô Phù Sai. Thì Việt vương Câu Tiện có một người đẹp tên là Tây Thi. Và Câu Tiện đã đành lòng đem Tây Thi để cống hiến cho vua Ngô. Cái nụ cười tiếng khóc của Tây Thi nó ghê gớm lắm. Vua Ngô nghĩ rằng là đem Tây Thi vào trong, chiếm Tây Thi vào trong mình, trong cái gia đình mình, trong quốc gia của mình. Nhưng mà chính Tây Thi ngồi đây làm cho nước Ngô tan nát, và Việt vương Câu Tiện đã chiến thắng nước Ngô. Cái tivi này cũng vậy. Chúng ta đem cái tivi vào trong nhà với mục đích là đem niềm vui hạnh phúc cho ta và cho các con ta. Nhưng mà chúng ta đem giặc vào nhà, và chính cái tivi đó nó phá tan cửa nhà của chúng ta. Tại cái tivi đó nó chuyên trợ tất cả những lực lượng phá hoại của các đài truyền hình. Các đài truyền hình đó tạo ra cho chúng ta những cái đối tượng của ham muốn. Chúng ta chạy theo những cái đó, chúng ta bỏ
những người thương của chúng ta bỏ những nhu yếu đích thực cái hạnh phúc của chúng ta chạy theo những cái ham muốn đó. Cha chạy theo cái đường của cha, mẹ chạy theo cái đường của mẹ, con chạy theo cái đường của con. Và khi chúng ta sống ở trong nhà nhưng mà chúng ta không có gần nhau gì hết, mỗi người đi tìm một cái nẻo hạnh phúc khác nhau, và cái bóng dáng hạnh phúc đó là do những cái đài TV nó tạo ra. Vậy thì tại sao anh lại dám quảng cáo rằng là TV của các anh chế tạo ra nó đưa người ta lại với nhau? Sự thực là nó làm cái chuyện ngược lại. Ở lần hồng thì khi chúng ta có mấy cái post TV nhưng mà chúng ta chỉ dùng để nghe pháp thoại thôi thì Phương Giặc không có làm gì được. Chúng ta có chánh niệm dĩ nhiên. Chúng ta bắt mấy cái máy TV chúng ta tu chung với chúng ta, chỉ được nghe pháp thoại thôi. Vậy thì cái TV nó nằm ở trong nhà, nhưng mà kỳ thực nó nằm ở ngoài nhà. Cái hoàn cảnh của chúng ta tuy là ở ngoài, nhưng mà chính do chúng ta tạo nó ra. Và thoải mái hay không thoải mái, hạnh phúc hay không hạnh phúc là do cái nhận thức, cái perception của chúng ta về cái hoàn cảnh.